动很多事情，我说话不来了。Em chờ đợi đã 5 năm rồi, không có uổng công của em đã chờ đợi. Dù gì hôm cuối cùng cũng là cái ngày này em đợi cũng hạnh phúc cũng tới rồi. Mấy hồi đó rồi, 我终于和我爱的人 Mighty 结婚了。我和他是2019年四月份的时候认识的。到今天2024年四月份，整整五年时间，我们彼此互相了解、信任、等待。因为以前的一些关系，我们没能够在一起。新冠疫情，但是今天终于有缘分，我们在一起，我们结婚了。感谢 Mighty 对我这几年的等待，还为我生了一个女孩子，还为我生了一个女儿。今天我感觉非常好，谢谢。今天是2024年4月25日，我和 Mighty 结婚了。我和我心爱的人结婚了 ，Mighty。我和他是2019年认识，到今天整整五年时间。以前因为一些关系没能够在一起，新冠疫情，所以我来不了越南。经过几年时间，今天终于有缘分，我们结婚了。感谢他这几年等待我，还为我生了一个女儿。今天我们结婚，我一定会尽我丈夫的责任，好好的对待她，爱她一辈子。Tình anh bên mái tranh gian khổ.
chờ chồng nghĩa nặng tình sâu, đêm chung chăn gối bên nhau suốt đời. Một lòng một dạ sắt son, giăng lao nguy khó đôi lòng không đôi. Nơi cánh đồng xanh, tình em và tình anh bên mái tranh. Giăng khó không lo, nay yên tâm vì đã có em đây rồi. Có những câu thề hứa là đến bên bờ yên âm. Câu hát câu hò dành tặng anh đó mình ơi. Năm tháng trôi qua nhưng tình ta vẫn luôn bằng nóng thiết tha. Hai chữ phu thề mình cùng xây đắp tới duyên ta khắp chung lòng. Đồng lúa trổ bông ngát hương quanh tình thương dưới mái nhà. Con gái ngoan hiền bên mâm cơm chiều thưa má thưa bà. Có mặt của tất cả quý vị khách quý, đó là một niềm vui và hạnh phúc cho anh chị, và đã thay lời chúc mừng rất là tốt đẹp cho bé dâu tây. Thay mặt gia đình xin cảm ơn tất cả quý vị đã có mặt trong ngày vui hôm nay. Xin chúc quý vị sẽ có một buổi tiệc thật nhiều niềm vui, gắn kết và đầy ý nghĩa. Và ngay bây giờ chúng tôi xin mời quý vị cùng hướng mắt về sân lễ để theo dõi khoảnh khắc. Cùng nhắm mắt lại để cầu nguyện, mong muốn những điều tốt đẹp nhất sẽ cho cháu trong tương lai và mai sau. Những tràng pháo tay thật là hoan hỷ nè. Và chúc mừng sinh nhật tuổi mới cho dâu tây. Mời tất cả quý vị nói về chúc mừng sinh nhật lần thứ tư cho dâu tây. Mời gia đình mình các bạn mừng sinh nhật. Bác Đạt, nghi thức mừng sinh nhật xong rồi, mời bác Đạt đâu giờ này đó ạ. Mời chúng ngày nay 10 giờ đó, mời bác Đạt lên tặng quà cho chị. Cảm ơn quý vị, đó là những khoảnh khắc vô cùng hạnh phúc cho dâu tây và gia đình của chúng tôi. Và xin quý vị hãy lì xì cho gia đình hạnh phúc này bằng một tràng pháo tay thật lớn nữa đi ạ. Đúng rồi, lớn thêm 1 tuổi rồi. Rất là dễ thương.
rượu hồng mình cùng nâng ly. Em ơi, hai ta về chung ngôi nhà, thưa má thưa ba con xin trao tình em kết hoa. Kiếp sống sang giàu cùng xây, mong tình yêu không đổi thay. Cuộc đời này anh sẽ bên em, tình ta chẳng mơ vai. Sập sinh ta cho nhau đôi mắt long lanh nụ hôn tràn đầy. Bao năm gian lao giờ đã có dư anh về cưới em. Ruộng đồng có bay ôi là lướt con sông, ba má anh đây đang nôn co cháu bằng bồng. Bước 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 vô đời em, làm lòng anh thấy cô đơn tan biến dần. Hồ điệp uyên ương mình dần nén hương cầu cao, vợ chồng cố gắng một mai ta sang giàu. Rượu hồng mình cùng nâng ly. Sống sang giàu cùng say, mong tình yêu không đổi thay. Cuộc đời này anh sẽ bên em, tình ta chẳng mơ vai. Không khí rộn ràng, kiều vàng rước dâu bưng mâm vui như Tết. Bà con lối xóm ăn cưới cũng mừng cài bông chúc phúc nhé. Thông tin còn chưa hết. Muốn biết chú rể như thế nào thì chúng ta hãy hướng mắt về sân khấu và hãy lắng nghe chú rể trình bày ca khúc như thế này nè. Vỗ tay cho chú rể. Lên nhạc. Nhạc gì biết đâu. Hello. Thank you.
说的爱我，还在回味你给我的温柔。我轻轻地尝一口，味道香浓的说，我喜欢的样子你都有。我轻轻地尝一口，你说的爱我，是你的滋味，微笑的糖果。我轻轻地尝一口，分量虽然不多，却将你的爱完全吸收。Để chúc mừng. Cái lọc này bên nhà gái đó, đại diện nhà gái chắc nhận cái lễ vật này, cũng mong hai cháu hạnh phúc, trăm năm hạnh phúc, cũng gửi gắm ông xui bà xui ở bển, có thiếu sót gì thì cũng là ông xui bà xui chỉ dạy cho con cháu. Và ngày hôm nay cuộc lễ chúc mừng lễ du quy cho Thúy An và Huy sẽ bắt đầu với phần lễ đầu tiên, đó là nguyện hương giữa hai thông gia. Sau đây xin mời đại diện tộc họ nhà gái. Từ lâu lòng tôi thầm thương cô gái bên sông, nhà em gần ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng, tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì.
thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trôi tháng ngày, giờ em càng lớn càng xinh mắt biết long lanh. Mẹ cha thường hay bảo em đến tôi lấy chồng, ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười, người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời, mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình... cô dâu ngày mai cô dâu rồi rồi cô chi nhận người ta một hai ba là xong. Trà thay đủ nha, uống cho biết. Rồi nghe lời cô hai ba là xong. Buổi lễ vui quy cho cô dâu Thúy An và chú rể ông Huy đã thành công tốt đẹp. Chúng tôi cũng xin mời hai họ sẽ dùng một bữa cơm mặt thật là nhiều niềm vui là đầy ý nghĩa để chúc mừng hạnh phúc cho Thúy An và Huy. Cảm ơn các bạn. Miền Tây bao la cánh cò, em bên sông non lá đợt nguyên. Anh thương cô gái thân quê, thề một dạ trong bội duyên. Ngọt ngào em cắt dòng hò, quê miền Tây cứ trái đơm hoa. Chỉ cần cha mẹ đồng ý em về làm dâu nhà thời anh nha. Thời gian trôi thật nhanh, thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên, giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh, mắt biết long lanh. Mẹ cha thường hay bảo em bên tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, cho quê ta nức tiếng cười, người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời, mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta sinh thêm mấy nhóc thì một gia đình nhỏ ấm áp, cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già, biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng vội phai. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Sao lòng thần thờ yêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đâu em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sinh không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi thêm thằng cu. Chào mừng tất cả quý vị khách quý hai họ, đặc biệt là với sự hiện diện của quý tổng họ nhà trai đến từ USA.
Và rất là vui khi chào mừng tất cả quý vị đang có mặt trong ngày vui hạnh phúc của cô dâu Thi An và chú rể A Huy. Thay mặt cho gia đình trưởng hôn chú Liêm Tư xin chân thành cảm ơn sự hiện diện tất cả quý vị. Và với sự hiện diện tất cả quý vị đó là những lời chúc tốt đẹp nhất, món quà ý nghĩa nhất để dành tặng cho hai nhân vật chính của chúng tôi ngày hôm nay, cô dâu Thúy An và chú rể A Huy, xin phép gửi đến quý vị những lời kính chúc tốt đẹp nhất và lời chào nồng nhiệt nhất. Và giờ phút này đây thì được sự ủy quyền của anh Đạt, đặc biệt là các anh em bên dưới đã thúc đẩy và xô đẩy Minh Tứ lên trên đây là người dẫn chuyện cưới cho tất cả quý vị ngày hôm nay cho hai nhân vật chính, cô dâu Thúy An và chú rể An Huy. Và Minh Tứ cũng xin trích dẫn một câu của Đạo Phật như thế này: hàng trăm triệu hạt mưa rơi thì không hạt nào rơi nhầm chỗ. Những người chúng ta gặp ắt hẳn không phải là ngẫu nhiên, đúng không quý vị? Và những người đã đi ngang cuộc đời chúng ta cũng như đã đến cuộc đời chúng ta không phải là ngẫu nhiên, đó là sự sắp đặt của duyên số. Và nếu như không phải là duyên số thì tại sao một người con trai ở Mỹ đang định cư và làm việc tại Mỹ lại muốn gắn bó cuộc đời mình với một người con gái ở Việt Nam nữa quý vị? Một người rất là dịu hiền, nữ tính, dễ thương và mang đậm chất con gái miền Tây, mà ngày hôm nay đó là một sự duyên số, không phải là sắp đặt của ai cả trên thế giới hơn 8 tỷ người này. Và với sự duyên số đó thì ngày hôm nay chúng ta đã có mặt trong một nghi thức rất là ý nghĩa, một không gian ấm nóng, trang trọng, hơi nóng, rất là nóng, mà đó là sức nóng của tình cảm, tình thương của tất cả quý vị đã dành tặng cho hai nhân vật chính của chúng tôi. Và ngay giây phút này, không để quý vị mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy dành những lý do, những tràng pháo tay thật là tuyệt vời để chào đón lên sân lễ sự xuất hiện của hai nhân vật chính, cô dâu Thúy An và chú rể A Huy đến từ USA. Và đã đủ lớn để hai người quyết định đi đến hôn nhân và sẽ luôn luôn gắn bó bên nhau, cùng vượt qua mọi cột mốc của thời gian. Bây giờ là 5 năm rồi, sẽ có 10 năm, 20 năm và cả 100 năm bên nhau nữa thưa quý vị. Và tình yêu của họ đã đủ lớn và hai người đã sẵn sàng cùng nắm tay nhau để đi đến bến bờ hạnh phúc. Và ngày hôm nay đôi uyên ương chúng tôi đang nắm tay nhau, đang có mặt trên sân lễ với sự hiện diện tất cả quý vị. Và ngay bây giờ thay mặt cho đôi uyên ương, mời hai bạn sẽ cùng cúi đầu gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị ngày hôm nay, và một tràng pháo tay để dành tặng cho chính chúng ta ngày hôm nay đi ạ. Chỉ có cô dâu mới có thể nói với chú rể thôi, vì chúng ta ngày hôm nay là rất là chỉ ngắm nhìn thôi. Và chúng ta hãy ngắm nhìn và theo dõi những cử chỉ của hai nhân vật chính, chúng ta sẽ yêu thương như thế nào, gắn kết như thế nào trên sân lễ với nghi thức khai rượu. Xin mời chú Phi Hương cùng tiến về thắp rượu. Some things are meant to be. Rất là giỏi. Chúng ta hãy chuẩn bị những câu chúc gì đó để dành tặng cho chú rể nha. Phải nói tiếng nước ngoài. Đến em rể mình nha. Thưa quý vị, hôm nay về sau rồi, chú rể thì mình biết rồi đó, đã sẵn sàng rồi, sẵn sàng về Việt Nam để lo nị ai ngọ ngọ ai nị á, dẫu a dẫu a ngọ ai nị nị ai ngọ nhí nhí cho cho nha. Dạ. Không cho hôn rồi. Hôn rồi mới được. Hôn cái đi, tính gì tính. Ngủ ai nè. Dậu à. Chưa đếm, chưa có đếm. Như nhị thò. Rồi chuẩn bị. Nhất, nhị, ba. Dậu à. Rồi chuẩn bị. Hoàn chất sẽ cùng thân hoan hơn, hạnh phúc hơn. Chúng bây giờ xin mời anh và chị hãy giao bôi hợp cảnh và tạo nên bản chất chung tay gắn bó bên nhau hạnh phúc. Đúng
đúng rồi, lương phụng hòa minh đó, rất là mạo hiểm. Kính chúng ta sẽ đi gặp gỡ từng người, từng bạn để cùng chia sẻ niềm vui hôm nay ạ. Bia bàn trên hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em, hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nhà em. Để ta nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu tụi nó mới cưới, đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tý, qua sang năm nó làm tiền tỷ trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nắng hồng ban mai chiếu sáng hết con đường, hôm nay là ngày tốt anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường, nhất bá thiên địa nhị bá cao đường. Phâu qua sang năm ba má có cháu, yeah. Yêu là phải cưới mà lại dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi. Nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tuy chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng. Vì ngồi kia như mưa đang ngóng em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhỉ, Phan Thiết biến rộng hôm nay sẽ có hỷ. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mình là mình. Đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời, để anh đưa cho con thuyền mình đến bến bờ yêu. Thank you.
dù trời gió mưa giăng khắp lối, dù cho những lúc xa rét, dù đêm mùa đông lạnh lùng. Anh đến với ánh mắt bao tình yêu nồng nàn, nụ cười trên môi xóa hết âu lo. Anh mang đến cuộc đời những phút giây ấm áp, từ đâu bên nhau dưới ánh sáng muôn vì sao dịu kỳ. Như thắp ánh sáng cho tình yêu đôi mình, hòa nhịp đôi tim ngàn lời yêu thương. Là nơi ấm êm em tìm trong cơn bão tố. Anh giang cánh tay đón lấy em vào lòng, đặt ngàn yêu thương lên chiếc hôn ngọt ngào. Em lắng nghe tin mình hạnh phúc ngất ngây tràn dâng. Nguyện đi với anh suốt con đường. Đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời, để anh đưa cho con thuyền mình đến bên bờ yêu thương. Là đôi cánh chim đưa em bay cùng cuộc đời, là nỗi ấm em tìm trong cơn bão tố. Anh giang cánh tay đón lấy em vào lòng, đặt ngàn yêu thương lên chiếc hôn ngọt ngào. Em lắng nghe tim mình hạnh phúc ngất ngây tràn dâng. Nguyện đi với anh suốt con đường đời, dù cho khó khăn vẫn chờ ta phía trước. Vì em hãy tin khi có anh dẫn đường, đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời, để anh đưa cho con thuyền mình đến bến bờ yêu.